Chào mừng bạn quay lại với kênh Sau 40. Tạm biệt những ngày rong ruổi về nhà làm khách, thăm lại một phần của Việt Nam thân yêu. Hôm nay, mình lại quay về với nhịp sống thường nhật, lại kể bạn nghe một ngày của mình, một ngày cuối tuần cùng các con ngắm lá vàng, cho những chú cừu đáng yêu ăn, và cùng nhau bắt lấy những mặt trời nhỏ của mùa đông Sydney, những quả quýt chín mọng, đỏ rực, khiến mùa đông thêm ấm áp. Nếu bạn cũng đang tìm gợi ý cho một trải nghiệm cuối tuần gần Sydney, hay chỉ đơn giản muốn lắng nghe những lời tâm sự nhẹ nhàng từ sau 40, thì hãy cùng mình bắt đầu chuyến hành trình đến với Watkins Family Farm, một nông trại quýt lâu đời nhất Sydney, nơi gắn bó với gia đình mình từ năm 2020 đến giờ. Và biết đâu, bạn cũng sẽ tìm thấy một góc an yên cho chính mình. Watkins Family Farm cách Sydney chỉ hơn 1 giờ lái xe, là địa điểm hái quýt ruột của gia đình mình mỗi mùa đông. Đường đi rất tiện để kết hợp ngắm lá vàng ở khu Wiseman Ferry cho trọn một ngày cuối tuần. Nhưng năm nay, cả nhà quyết định hái quýt trước rồi mới ghé công viên sau. Nghe thì có vẻ hợp lý, nhưng hóa ra đó lại là một kế hoạch sai lầm. Bạn hãy xem đến cuối video để biết lý do nhé. Khi nhìn thấy tấm bảng Welcome to Watkins Family Farm thì chính là thử thách thực sự mới bắt đầu. Con đường đất dẫn vào farm nhỏ hẹp, hơi gồ ghề, hai bên xe đi ngược chiều phải nhường nhau một chút. Tụi nhỏ vẫn hồn nhiên cười nói, chứ người lớn thì hơi căng nhẹ, vừa nhìn đường vừa siết chặt vô lăng. Nói vậy chứ mọi người cứ lái chậm lại và cẩn thận một chút là an toàn vượt qua đoạn đường này thôi. Nơi đây không chỉ là một farm hái quýt, mà nó là cả một câu chuyện dài hơn 200 năm. Bắt đầu từ năm 1836 ở Monroe Creek, và đến năm 1901 thì gia đình Watkins mới chuyển về Wiseman Ferry. Theo mình tìm hiểu thì farm đã trải qua 6 thế hệ, và hiện tại ông Mark Watkins đang quản lý hơn 3.000 cây quýt, và các con cháu của ông cũng rất thích thú với công việc của gia đình. Vậy là thế hệ thứ 7 đã sẵn sàng để viết tiếp câu chuyện của vườn quýt. Sau đây là một số thông tin cho các bạn chưa từng đi hái quýt. Farm sẽ mở cửa vào 10 giờ sáng các ngày cuối tuần, từ cuối tháng 5 đến hết mùa quýt, không cần book chỗ trước, cứ đến là vào thôi. Bạn nhớ mang theo tiền mặt, vì lai thanh toán sẽ nhanh hơn, đỡ xếp hàng dài hơn. Bạn cũng nên tự trang bị kéo nhỏ để cắt quýt cho nhanh gọn. Chuẩn bị thêm tấm thảm picnic nếu muốn sau khi hái xong, cả nhà ngồi nghỉ ở khu vực picnic, ăn trưa và tận hưởng không khí đồng quê rất dễ chịu. Ở đây không có vé vào cửa, nhưng farm quy định mỗi người lớn phải mua một xô, lớn hay nhỏ đều được. Xô lớn 25 đô, xô nhỏ thì 12 đô rưỡi. Hái bao nhiêu quýt trong một xô là tùy vào bạn, ai khéo tay thì xếp được nhiều hơn hẳn. Nhớ là chỉ quýt trong xô mới được mang ra khỏi farm, cầm trong tay hay bỏ trong túi thì không tính đâu. Dù là địa điểm vui chơi, mình đã trả phí, nhưng cũng có vài luật lệ mà mình cần phải tuân theo, như là hái quýt thì dùng kéo hoặc xoay nhẹ trái quýt cho nó rời cành, đừng giật mạnh kẻo gãy nhánh, làm hư hại đến cây, hoặc ra luôn phần cuống như thế này thì trái quýt đó không giữ được lâu. Trước khi hái, mình nên suy nghĩ lựa chọn kỹ, vì đã hái xuống thì nhất định phải lấy, đừng bỏ lại làm phí công sức người trồng. Và một nhắc nhở nhỏ là mỗi người chỉ nên thử 2 trái thôi, đừng ngồi ăn cả buổi trong vườn thì hơi kỳ. Nói vậy nhưng cũng không có ai kiểm tra cả, tùy vào sự tự giác của mọi người thôi. Những quy định này nghe qua tưởng nhỏ nhặt, nhưng cũng chính nhờ đó mà farm luôn sạch sẽ, tươi đẹp, và ai cũng có thể tận hưởng trọn vẹn một ngày hái quýt an lành, vui vẻ cùng gia đình. Ngay khi vừa bước chân vào farm, trước khi cả nhà kịp nghĩ đến chuyện hái quýt, thì bọn trẻ đã bị thu hút bởi những chú cừu háo ăn đang rướn cổ chờ khách cho ăn. Phải nói là niềm vui của trẻ con đơn giản và hết sức thuần khiết. Bản năng của các con là yêu quý và muốn chăm sóc các động vật nhỏ. Chỉ một nắm cỏ, đàn cừu ăn ngon lành, còn các con thì cười vui vẻ. Cảm giác làm được một việc tốt, nó là niềm hạnh phúc, vừa dung dị lại vừa mạnh mẽ. Mấy chú cừu ở đây cũng chẳng hề e dè, cứ thấy ai cầm cỏ là lại chồm tới, miệng nhai nhóp nhép, dáng vẻ vừa háu đói vừa buồn cười. Mình ngồi nhìn bọn trẻ, nhìn những bàn tay bé nhỏ đưa ra ân cần, rồi lại nghĩ,
Đôi khi làm điều tốt đâu cần điều gì to tát, chỉ một cử chỉ nhỏ, đúng lúc cũng có thể mang lại niềm vui cho cả người cho lẫn người nhận. Một nắm cỏ với mấy con vật trong farm, một ánh mắt cảm thông, một lời hỏi han với người bên cạnh, hay chỉ là một cái nắm tay, một cái gật đầu khi ai đó đang cần, vậy là đủ để lòng người dịu lại giữa bộn bề. Cuộc sống này thật ra có rất nhiều niềm vui, những niềm vui giản đơn từ sự kết nối giữa người với người, giữa con người với thiên nhiên, với muôn loài. Như chính giây phút này đây, khi tiếng cười trẻ thơ hòa cùng tiếng gió, khi nắm cỏ trên tay cũng trở thành món quà khiến ai đó hạnh phúc. Nè baby. Giờ thì bắt đầu hoạt động chính của ngày hôm nay, đi hái những mặt trời nhỏ mùa đông nào. Khi đưa tay hái những quả quýt căng mọng giữa vườn, mình bất giác nhớ đến bộ phim Khi cuộc đời cho bạn quả quýt, một bộ phim giản dị mà sâu lắng. Trong phim, quả quýt là biểu tượng cho những nhọc nhằn, gian khó, nhưng đồng thời cũng là hy vọng, là trái ngọt sau bao bão dông của cuộc đời. Nhìn những quả quýt chín đỏ giữa cái lạnh của mùa đông, lòng mình như thấy ấm lên. Giữa không gian mênh mang của vườn quýt, ánh nắng xuyên qua tán lá, in xuống mặt đất những vệt sáng lấp lánh. Mình chạm tay vào từng quả quýt, cảm nhận lớp vỏ căng mịn dưới đầu ngón tay, như chạm vào mặt trời nhỏ đang treo lơ lửng giữa khu vườn yên bình. Những trái quýt này đâu tự nhiên mà có, chúng là kết quả của bao ngày mưa nắng, bao công chăm sóc của người làm vườn. Từng nhánh cây, từng tán lá đều mang dấu vết của sự kiên nhẫn, của tình yêu dành cho đất đai, cây cối. Mình nhớ có một năm, farm đã phải đóng cửa vì lũ lụt đã làm ngập cả vườn, nhưng mọi người vẫn không ngừng cố gắng, để rồi năm sau lại là một vụ mùa mới. Mình hái một quả, xoay nhẹ cho nó rời khỏi cành, nghe tiếng rực khẽ. Thấy lòng thỏa mãn, hạnh phúc vô cùng. Quýt ngọt hay chua thật ra lúc này không còn quá quan trọng, bởi niềm vui lớn nhất chính là được chia sẻ những trái quýt ấy cùng gia đình, là nhìn thấy cái nhăn mặt của con khi ăn trúng quả chua ơi là chua, là tiếng trêu đùa, rượt đuổi và cả tiếng cười vang lên giữa vườn cây xanh mát. Ủa thiệt luôn á hả? Ôm cổ. Lấy cái nào vậy? Buông tay ra. Cái nào cũng được. Đưa cho em cây kéo. Nghĩ lại thì quả quýt cuộc đời ném cho mình cũng vậy thôi. Có ngọt, có chua, có mọng nước, cũng có quả đã khô. Nhưng quan trọng nhất là cách mình đón nhận nó, cách mình chọn chia sẻ nó cùng ai. Cuộc sống mỗi ngày vốn đầy những điều không thể đoán trước. Cái làm nên vị ngọt cuối cùng không phải ở quả quýt mà ở chính lòng mình, ở sự tử tế, yêu thương và kiên nhẫn mình dành cho nó. Hái quýt với mình không chỉ là một chuyến đi, một trải nghiệm cuối tuần, đó còn là lúc để nhắc nhở mình sống chậm lại một chút, nhìn rõ hơn những điều bình dị quanh mình và học cách cảm ơn cuộc đời, dù đôi khi cuộc đời ném cho mình một quả quýt chua ơi là chua. Khi hái xong, Pham còn chuẩn bị sẵn cho mình túi to để gói quýt mang về nữa, thật là dễ thương và chu đáo. Về nhà, mình cân thử thì mỗi túi như thế này được khoảng 5 đến 6 kg, vậy là cũng quá năng suất rồi. Tạm biệt những mặt trời nhỏ, hy vọng Pham sẽ luôn có những vụ mùa bội thu. Hẹn gặp lại vào năm sau nhé. Giờ thì quay về ngắm những chiếc lá vàng ở Wiseman Ferry Park thôi.
Như đã nói ở đầu là năm nay nhà mình thay đổi lịch trình một chút, nhưng không ngờ chỉ một thay đổi nhỏ đã làm xáo trộn cả buổi chiều. Khi quay trở lại khu vực ngắm lá thì đường đã đông nghịt xe. Hàng xe dài nối đuôi nhau nhích từng chút một. Người trong xe bắt đầu sốt ruột, ngoài đường thì vài tiếng còi xe thúc giục. Và một chút tranh cãi bất ngờ đã xảy ra ở bãi đậu xe. Ai cũng muốn tranh thủ nhanh một chút, ai cũng muốn được phần mình. Bất giác, không khí se lạnh của mùa đông bỗng dưng nặng nề hơn, và sự háo hức ban đầu trong lòng mình cũng vơi đi ít nhiều. Ngồi nhìn những chiếc lá rung rinh trong gió, mình chợt nghĩ, đôi khi chỉ vì chút chen lấn, chút vội vàng mà ta vô tình bỏ lỡ những khoảnh khắc đáng quý của một ngày. Rút kinh nghiệm, hãy đi đến đây từ sáng sớm để có thể thảnh thơi thưởng thức cái tĩnh lặng, cái trong trẻo của thiên nhiên khi ngày mới bắt đầu, và để có thể thấy sắc vàng của lá, để nghe tiếng gió lùa qua những hàng cây. Đừng để những bộn bề đời thường làm bạn đánh mất trái tim lãng mạn. Đôi lúc, dành cho mình một chút thời gian ngắm trời, ngắm mây, hòa mình với thiên nhiên để phát hiện rằng dù bao nhiêu tuổi, ta vẫn còn một trái tim trẻ trung và nhiệt huyết. Để khi quay trở về cuộc sống đời thường, ta sẽ sống trọn vẹn hơn từng ngày. Mình ngồi tính thử thì một đời người có khoảng 30.000 ngày. Dù cuộc đời có mang đến cho bạn những quả quýt ngọt lành hay chua chát, mình chỉ mong bạn cũng như chính mình luôn giữ được một tâm hồn mạnh mẽ, một trái tim đầy yêu thương để sống trọn vẹn từng ấy ngày, chứ không phải chỉ lặp lại một ngày 30.000 lần. Mình vẫn luôn nhớ và tự nhắc mình câu nói của Phạm Lữ Ân: nếu biết rằng 100 năm là hữu hạn, cớ gì ta không sống thật sâu sắc. Mỗi chuyến đi, mỗi khoảnh khắc bên gia đình, bên thiên nhiên, với mình đều là cách để sống sâu sắc hơn, để nhắc nhở bản thân trân trọng từng ngày trôi qua. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng gia đình mình trong chuyến đi hái quýt mùa đông năm nay. Nếu bạn yêu những hành trình bình dị như thế này, đừng quên đăng ký kênh Sau 40 để cùng mình tiếp tục những câu chuyện sống chậm, sống an yên. Và đừng quên để lại một bình luận chia sẻ cảm nghĩ của bạn, hoặc đơn giản là một lời chào để chúng ta biết rằng vẫn còn những trái tim đồng điệu trên hành trình này. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo. Chúc bạn một ngày thật trọn vẹn.